tục số thứ mẹ em xin C2 với 2 nha. Ok, tối đầu tiên là bài không đâu nữa rồi của team 52 hết. Cũng là biết của hai team em xin luôn á. Nên tất nhiên phải chọn chị rồi. Thôi. Chị Mỹ Mỹ mấy nấy ơi. Không trúng mẹ 52 hết cũng hơi buồn nhưng mà thôi kệ. Cái tay hai xui đó giờ rồi. Tiếp theo là bài We Belong Together của đội trưởng Miu Lê. Trong này là hai thích chị Chuki-san nhất nha. Là đang mi mấy nấy ơi. Ê, lần này hình như là xui hơn lần trước hay sao á. Tôi gì đã chọn hai bí rồi. Tối thứ ba là bài Red Flag của team chị Bích Phương nha. Hai biết bạn đồng niên nha, Hansara. Ui, gieo lan mấy nấy ơi. Chọn bí tiếp. Rồi tối cuối cùng cũng cù nè. Nhất định là phải ra bí nha. Yes. Đây là bài Perfect của team Phương Mỹ Tây Dân ấy. Bí hai sẽ là nhọn ánh sáng của Tiên. Ánh sáng. Ủa, trời ơi, cuối cùng cũng trúng bí rồi đấy ơi. Là ánh sáng Aiza nha. You really know you're not perfect.